Xã Hòa Thắng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn, một vùng đồi núi nhấp nhô nhưng có tới 90% diện tích trồng cây bạch đàn. Hôm nay già làng Hoàng Tài, thôn Voi Xô đi rừng tìm một vị thuốc cho bài thuốc nam của mình. Trước đây ở đây chỉ có sau này, rẻ này, rồi thì chám này, rồi thì bún này, ở đồi mà toàn cây đồi. Đồi ở đây thì rất cằn, lá bạch đàn bị có dầu đắng, cho nên là mà cây bạch đàn hút nước nhiều, đất bị khô, nên là không thể cây nào sống được. Theo như già Hoàng Tài kể lại thì toàn bộ khu vực Phì Phà trước đây là rừng tự nhiên có rất nhiều cây gỗ quý như lim, lát, muồng, nhiều loại động vật rừng và các loại sản phẩm phi gỗ, trong đó có thuốc nam. Sau khi bị khai thác trắng và để hoang hóa một thời gian thì người ta trồng một số loại cây lâm nghiệp, rồi cuối cùng chuyển hẳn qua trồng cây bạch đàn. Theo tìm hiểu của chúng tôi, toàn bộ đất lâm nghiệp trong khu xã Hòa Thắng, huyện Hữu Lũng đều nằm trong chương trình lâm nghiệp với chính sách độc canh cây bạch đàn. Cho đến nay tại xã này hầu như không còn rừng tự nhiên mà thay vào đó là rừng bạch đàn được lâm trường trồng hoặc liên doanh với người dân để trồng. Một thời gian dài các nhà lâm nghiệp tuyên truyền cây bạch đàn là cây con nhà nghèo, đầu tư ít, thời gian ngắn, thu lại lợi nhuận nhanh. Ước tính 1 hectare bạch đàn đầu tư khoảng 2 đến 3 triệu đồng tiền cây giống và phân bón thì sau khoảng 5 năm người ta có thể thu về khoảng 45 đến 60 triệu đồng. Chính vì thế, không chỉ ở Hòa Thắng mà trên toàn huyện Hữu Lũng, cây bạch đàn được trồng thành phong trào và trở thành cây lâm nghiệp độc canh ở vùng này. Tuy nhiên, một câu hỏi đặt ra là bên cạnh lợi ích kinh tế của việc độc canh cây bạch đàn tại Hữu Lũng, người ta có thể nhận thấy rõ ràng những hậu quả trực tiếp tác động xấu đến môi trường tự nhiên nơi đây, mà rõ ràng nhất là đất rừng ở đây vẫn ít thì ngày càng mất dần đi, cùng với việc đất đai bị thoái hóa bạc màu nghiêm trọng. Kinh nghiệm cho thấy cây bạch đàn là loại dễ trồng, ít kén đất, tăng trưởng nhanh, nhưng hấp thụ nhiều nước và dưỡng chất trong đất, nên khi trồng tập trung thành rừng thuần loại trên đất trống đồi núi chọc đã làm khô cằn và nghèo nàn đất đai sau một vài chu kỳ. Giống bạch đàn trồng ở Hữu Lũng lại là giống bạch đàn hom với chu kỳ ngắn, thu hoạch nhanh, nên cũng đồng nghĩa với việc rút ngắn thời gian nghèo hóa đất đai và kéo theo một loạt các hệ quả ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân. Tốc độ phát triển cao của các cánh rừng bạch đàn thuần loại ở Hữu Lũng đã từng bước giết chết thảm thực vật và phá hoại hệ sinh thái cũng như tính đa dạng sinh học nơi đây. Cây bạch đàn đã thay thế nhiều cây lâm nghiệp bản địa như lim, lát, muồng, vốn không thể đem lại lợi ích kinh tế trước mắt nhanh chóng như cây bạch đàn. Tôi nói là nếu mà trồng bạch đàn thì chúng ta ăn của đời con. Còn nếu chúng ta muốn mà để cho cái thế hệ đời con cháu chúng ta lâu dài, có nguồn sinh sống mà nó đảm bảo thì chúng ta phải trồng những loại cây khác. Mà tất nhiên cái bạch đàn là phải ngày càng giảm đi và sau này là cũng không nên trồng bạch đàn nữa. Bởi trồng bạch đàn chúng ta chỉ ăn trước mắt thôi. Trước mắt là cái đời sau thì con cháu chúng ta nó ăn cạn kiệt hết đất, nguồn nước thì khô hạn. Hình tượng hơn một chút, nếu mỗi cây bạch đàn được coi như một chiếc máy hút nước, hút chất dinh dưỡng trong đất, thì hàng ngàn hàng vạn cây bạch đàn đã, đang và sẽ được trồng ở Hữu Lũng sẽ là hàng ngàn hàng vạn chiếc máy hút ngày đêm không nghỉ, thu vào chất dinh dưỡng và nước trong đất mà hoàn toàn không trả lại gì cho đất. Với những thầy thuốc nam như già Hoàng Tài, việc tìm kiếm những cây thuốc nam quý giá phục vụ cộng đồng giờ đây đã trở nên ngày càng khó khăn khi nguồn thuốc nam bản địa cứ ít dần đi. Thậm chí một số vị thuốc vốn trước kia có sẵn thì nay không thể tìm thấy ở Hữu Lũng. Cùng với việc nguồn thuốc quý bản địa dần dần biến mất thì nguồn tri thức bản địa quý giá từ bao đời ông cha truyền lại cũng đang đứng trước nguy cơ bị mai một. Cứ 3 đến 5 năm là người ta lại khai thác một lần. Khai thác một lần thì đất lại khô cằn đi, lại đốt cháy hết cả cỏ, xới lộn lên lại dùng mà năm sau mới lại được thu. Nên là bạch đàn thì nó hút hết nước không còn gì nữa. Bây giờ cái thuốc ấy muốn đi tìm phải đi xa và lác đác, nơi một chỗ chỉ có vài cây. Trăn trở của già Hoàng Tài cũng là trăn trở của chúng tôi khi rời Hữu Lũng. Những câu hỏi về một sự phát triển bền vững cũng như việc quản trị tài nguyên thiên nhiên nơi đây cần lắm một câu trả lời từ các nhà chức trách hữu quan trước khi quá muộn. Không biết với tốc độ bạch đàn hóa như thế này thì khoảng 5 đến 10 năm nữa đất và rừng Hữu Lũng sẽ ra sao?